Chào mừng bạn đến với Khám phá cuộc sống, nơi mang đến những câu chuyện kỳ bí, những sự thật gây sốc và những điều mà bạn chưa từng biết về thế giới xung quanh. Bạn đã bao giờ nghe thấy tiếng cú kêu lúc nửa đêm chưa? Người ta nói, đó là điềm báo của cái chết. Nhưng, sự thật là gì? Một loài chim có thể bay lặng lẽ như bóng ma, quay đầu 270 độ mà không gãy cổ và giết chết con mồi chỉ với một cú siết. Nghe có vẻ như sinh vật của cõi âm, nhưng đó chính là cú đại bàng. Ở nhiều nền văn hóa, cú bị coi là sứ giả của cái chết, là linh hồn lang thang trong màn đêm. Nhưng liệu đây chỉ là nỗi sợ vô căn cứ, hay còn điều gì đáng sợ hơn đang ẩn giấu? Hãy sẵn sàng, vì hôm nay chúng ta sẽ khám phá 5 sự thật rùng rợn về cú đại bàng, loài chim có thể khiến bạn mất ngủ đêm nay. Tin 1. Đôi mắt phát sáng trong đêm, dấu hiệu của ma quỷ. Khi màn đêm buông xuống và bóng tối phủ kín không gian, cú đại bàng xuất hiện như một bóng ma lướt qua. Nhưng điều khiến chúng ta cảm thấy thật sự rùng rợn chính là đôi mắt sáng rực, đỏ hoặc vàng như ánh sáng từ một ngọn lửa, chiếu sáng trong bóng tối. Đôi mắt này, như một ánh sáng kỳ bí giữa đêm đen, khiến nhiều người tin rằng đó chính là ánh mắt của quỷ dữ. Ở một số làng quê, những câu chuyện huyền bí về cú đã tồn tại hàng thế kỷ. Người dân tin rằng nếu cú đại bàng nhìn vào cửa sổ của ai đó, đó là dấu hiệu tai họa sắp ập đến. Họ kể rằng khi cú xuất hiện gần nhà, sẽ có người trong gia đình gặp nạn, thậm chí là cái chết không báo trước. Những câu chuyện này đã khiến không ít người sợ hãi mỗi khi thấy cú kêu vào ban đêm. Họ tin rằng nó là một điềm báo xấu, một linh hồn lang thang báo hiệu sự kết thúc của một đời người. Nhưng, sự thật lại hoàn toàn khác. Đôi mắt phát sáng của cú đại bàng không phải là dấu hiệu của ma quái hay một lời nguyền. Mà thực tế, đó là một cơ chế sinh học kỳ diệu mà mẹ thiên nhiên đã trao cho chúng. Chúng sở hữu một lớp tapetum lucidum, một lớp màng trong mắt giúp cải thiện khả năng nhìn trong điều kiện ánh sáng yếu và phản chiếu ánh sáng để mắt có thể nhìn xuyên bóng tối. Đây chính là bí mật giúp cú có thể săn mồi trong đêm mà không bị phát hiện. Vậy, cú không phải là những sinh vật của thế giới tâm linh, mà thực sự là những sát thủ săn mồi vô hình. Những đôi mắt sáng rực chính là công cụ tuyệt vời giúp cú có thể di chuyển trong bóng tối mà không gây ra bất kỳ tiếng động nào. Chúng có thể lẻn đến gần con mồi, đánh bại mọi kẻ săn mồi khác nhờ khả năng tấn công chính xác và lặng lẽ. Chính vì vậy, cú đã trở thành kẻ săn mồi bậc thầy của đêm tối. Nếu bạn nghĩ rằng đôi mắt ấy là một dấu hiệu của cái chết hay điểm xui xẻo, hãy thử nhìn nhận chúng qua một góc độ khác, đó chính là vũ khí săn mồi tối thượng của cú đại bàng. Chúng không phải là quái vật mà bạn tưởng, mà là những sinh vật hoàn hảo, được thiết kế để trở thành sát thủ đáng sợ trong bóng tối. Vậy, bạn còn nghĩ rằng cú đại bàng mang đến điểm xấu không? Hay tất cả những câu chuyện huyền bí xung quanh nó chỉ là nỗi sợ vô căn cứ? Hãy tiếp tục theo dõi video để khám phá thêm những bí ẩn rùng rợn khác về cú đại bàng trong phần tiếp theo. Tin 2. Tiếng kêu của cú, thần chết gọi tên. Tiếng kêu của cú đại bàng luôn mang đến một cảm giác rùng rợn, nhất là vào những đêm tối tĩnh lặng. Người ta đồn rằng nếu cú kêu gần nhà ai, người đó có thể sẽ gặp phải chuyện chẳng lành. Và câu chuyện về cú kêu không chỉ là những lời đồn đại, mà còn là niềm tin lâu đời của nhiều nền văn hóa. Ở châu Phi, một số bộ tộc tin rằng cú là sứ giả của thần chết. Khi cú đại bàng kêu vào ban đêm, đó được coi là lời báo trước rằng cái chết sẽ đến trong vài ngày. Tiếng kêu của cú, với âm thanh sắc bén, vang vọng trong đêm tối, giống như một lời cảnh báo rằng sự sống đang bị đe dọa, rằng cái chết đang đến gần. Chính vì những câu chuyện này, người dân ở nhiều nơi đã bắt đầu sợ hãi mỗi khi nghe tiếng cú kêu vào ban đêm. Trong tâm trí của họ, đó là một dấu hiệu xui xẻo, một dấu hiệu của điềm báo đen tối mà không ai muốn đối mặt. Nhiều người đã bắt đầu nghĩ rằng cú không phải là loài chim bình thường, mà là loài vật có khả năng giao tiếp với thần chết, mang trong mình sức mạnh siêu nhiên không thể lý giải. Tuy nhiên, sự thật về tiếng kêu của cú đại bàng lại đơn giản và hợp lý hơn rất nhiều. Tiếng kêu ấy không phải là lời nguyền hay điềm báo của cái chết như người ta tưởng, mà đơn giản chỉ là một cách để cú giao tiếp. Chúng kêu để gọi bạn tình trong mùa sinh sản, hoặc để đánh dấu lãnh thổ của mình. Cú không kêu để dọa dẫm, hay mang một thông điệp bí ẩn nào. Chúng chỉ đơn giản là loài chim sở hữu khả năng giao tiếp trong tự nhiên, sử dụng âm thanh để xác định vùng lãnh thổ của mình hoặc thông báo sự hiện diện với các cú khác. Tiếng kêu của cú, dù có vẻ rùng rợn và đáng sợ, thực chất là một phần trong quá trình sinh hoạt bình thường của chúng. Vậy tại sao tiếng kêu của cú đại bàng lại khiến nhiều người sợ hãi đến thế? Có phải vì chúng quá bí ẩn và quá khác biệt với những loài chim khác? Hay là vì đôi khi chúng ta quá dễ dàng gắn kết những âm thanh lạ lùng trong đêm với những điều không thể giải thích được, như ma quái hay cái chết? Như vậy, tiếng kêu của cú đại bàng thực ra chỉ là một phần trong cuộc sống tự nhiên của chúng. Đừng để những nỗi sợ không căn cứ khiến bạn hoang mang. Hãy theo dõi để tìm hiểu thêm về những bí ẩn khác xung quanh loài chim này trong phần tiếp theo.
Tin 3, cú bay không tiếng động, bóng ma trên bầu trời. Nếu bạn từng nhìn thấy cú đại bàng bay qua bầu trời đêm, chắc hẳn bạn đã phải ngạc nhiên khi không hề nghe thấy bất kỳ tiếng động nào. Trong khi hầu hết các loài chim, từ chim sẻ đến chim én, khi bay đều tạo ra âm thanh nhẹ nhàng của cánh vỗ, thì cú lại bay hoàn toàn im lặng. Không có tiếng vỗ cánh, không có tiếng gió, chỉ có một hình bóng mờ ảo lướt qua như một bóng ma trong đêm tối. Người xưa đã từng tin rằng cú chính là linh hồn lẩn khuất trong màn đêm, bởi vì họ không bao giờ nghe thấy cú đến gần. Khi một con cú lướt qua, đó là dấu hiệu của sự hiện diện của bóng tối, của những vị thần hoặc linh hồn mà con người không thể nhìn thấy nhưng có thể cảm nhận. Chính sự im lặng đó khiến cú trở thành biểu tượng của cái chết, của sự ẩn náu và sự vô hình trong văn hóa nhiều nơi trên thế giới. Nhưng thực tế thì sao? Sự thật đằng sau khả năng bay im lặng của cú đại bàng lại hoàn toàn là một kỹ thuật sinh học đặc biệt. Lông của cú có một cấu trúc độc đáo, giúp chúng hấp thụ âm thanh và giảm thiểu tối đa tiếng động khi bay. Các lông cánh của cú được cấu tạo với các sợi lông mềm mại và thưa, có khả năng làm chậm lại dòng không khí và giúp nó tiếp cận con mồi mà không bị phát hiện. Ngoài ra, cấu trúc cánh của cú cũng đóng vai trò quan trọng trong việc này. Cánh của cú có hình dạng đặc biệt, với các răng nhỏ ở mép cánh, giúp giảm thiểu sự cản gió và giảm thiểu tiếng động khi cú bay. Điều này tạo nên một hiệu ứng im lặng tuyệt vời, khiến cú có thể tiếp cận con mồi một cách lặng lẽ, không để lại dấu vết. Vậy có phải cú đại bàng là bóng ma trên bầu trời như người ta vẫn đồn thổi? Hay chính khả năng bay im lặng của chúng chỉ là một sự thích nghi hoàn hảo để trở thành kẻ săn mồi lão luyện trong đêm tối? Dù thế nào đi nữa, khả năng bay không tiếng động của cú vẫn khiến chúng trở thành một loài chim đầy bí ẩn và huyền bí, làm nổi bật sự hoàn hảo trong thiên nhiên mà không phải loài vật nào cũng có được. Tiếp tục theo dõi video để khám phá thêm những điều kỳ diệu và những bí ẩn xung quanh cú đại bàng trong phần tiếp theo. Tin 4, cú có thể xoay đầu 270 độ, bí ẩn chưa lời giải. Nếu bạn đã từng chứng kiến một con cú quay đầu gần như hoàn toàn, thì chắc hẳn bạn đã bị ngạc nhiên và thán phục bởi khả năng tuyệt vời của chúng. Cú đại bàng có thể quay đầu lên đến 270 độ, một chuyển động gần như hoàn toàn ngược lại. Điều này có nghĩa là cú có thể nhìn ra phía sau mà không cần quay người, khiến cho chúng trông như thể không có giới hạn trong việc xoay cổ. Nhưng câu hỏi đặt ra là, làm sao mà cú có thể thực hiện được điều này mà không làm gãy cổ? Đây là một câu hỏi không dễ trả lời và đã khiến nhiều nhà khoa học phải đau đầu trong suốt hàng thế kỷ. Một số nền văn hóa trên thế giới, đặc biệt là trong văn hóa phương Đông, tin rằng cú sở hữu mắt thứ ba, một khả năng siêu nhiên giúp chúng có thể nhìn thấy những điều mà con người không thể, như những thế giới tâm linh hay những sinh vật vô hình. Người ta tin rằng mắt thứ ba này là lý do giúp cú có thể xoay đầu mà không gặp phải bất kỳ sự hạn chế nào, như thể chúng có khả năng nhìn thấu mọi thứ. Tuy nhiên, sự thật đằng sau khả năng quay đầu này là một bí mật sinh học kỳ diệu. Cú đại bàng có một hệ thống mạch máu đặc biệt trong cổ, giúp chúng có thể vẫn lưu thông máu lên não ngay cả khi đầu xoay cực hạn. Điều này khiến cú có thể thực hiện những động tác quay đầu rộng mà không làm tổn thương các động mạch quan trọng, một điều mà loài người không thể làm được. Cú sở hữu một cấu trúc cổ rất linh hoạt, có đến 14 đốt sống cổ, gấp đôi so với loài người, cho phép chúng dễ dàng xoay đầu mà không gặp khó khăn. Đặc biệt, hệ thống mạch máu của cú có các cơ chế bảo vệ giúp máu vẫn được cung cấp đều đặn lên não dù chúng có quay đầu đến đâu. Vậy, khả năng xoay đầu 270 độ của cú đại bàng có phải là một bí ẩn không lời giải? Hay đơn giản chỉ là một sự thích nghi hoàn hảo để cú có thể quan sát môi trường xung quanh, săn mồi và bảo vệ lãnh thổ của mình một cách dễ dàng và hiệu quả? Chắc chắn rằng khả năng này của cú vẫn là một trong những đặc điểm sinh học kỳ diệu khiến loài chim này trở thành một sinh vật đầy bí ẩn, có sức hấp dẫn không thể giải thích được. Hãy tiếp tục theo dõi để khám phá thêm những khả năng kỳ diệu khác của cú đại bàng trong video tiếp theo. Tin 5, cú có thể giết chết con mồi chỉ với một cú vồ. Bạn có bao giờ tưởng tượng rằng một loài chim có thể giết chết con mồi chỉ với một cú vồ? Cú đại bàng, với sức mạnh tuyệt vời, có thể làm được điều này. Lực siết của cú lên tới 700 Newton, mạnh mẽ tương đương với những loài chim săn mồi khổng lồ như đại bàng, đủ sức để bóp nát xương của con mồi chỉ trong vài giây. Những cú vồ của cú không chỉ dừng lại ở những loài chim nhỏ hay các loài gặm nhấm. Cú đại bàng có thể săn được những con mồi lớn hơn, như cáo nhỏ, hươu con và thậm chí đại bàng khác. Đặc biệt là khi cú vồ, nó sử dụng đôi móng vuốt cực kỳ sắc bén, mỗi cú vồ đều có thể gây ra sự tàn phá đáng sợ, khiến con mồi không thể chạy trốn. Với các loài gặm nhấm hay những loài chim nhỏ, chỉ cần một cú vồ mạnh mẽ là đủ để kết thúc mọi thứ. Móng vuốt của cú như những chiếc gươm sắc bén, sẵn sàng xuyên qua lớp da và cơ của con mồi, cắt đứt mọi sự kháng cự. Điều đặc biệt là cú đại bàng không chỉ sử dụng sức mạnh của cơ thể mình, mà còn biết cách tận dụng chiến thuật hoàn hảo trong việc tấn công. Khi cú lao vào vồ con mồi,
Chúng thường sử dụng một sự kết hợp giữa sức mạnh cơ bắp và độ chính xác tuyệt vời trong việc tấn công để chắc chắn rằng con mồi không có cơ hội thoát thân. Cú có thể bắt và giết con mồi nhanh chóng đến mức chúng không hề có thời gian phản ứng. Chúng là những kẻ săn mồi vô hình trong bóng tối, với những cú vồ chí mạng khiến con mồi không kịp trở tay. Cú đại bàng thật sự là một kẻ săn mồi tàn nhẫn và đầy quyền lực. Chúng có thể khiến bạn phải kinh ngạc về sức mạnh tuyệt vời của mình. Bạn đã bao giờ nghe thấy cú kêu vào nửa đêm chưa? Có phải bạn cảm thấy một cảm giác rùng rợn mỗi khi tiếng cú vang lên giữa màn đêm tĩnh lặng? Và liệu bạn có tin rằng cú mang đến những điềm báo, hay chỉ là những nỗi sợ vô căn cứ đã được truyền lại qua nhiều thế hệ? Cú đại bàng luôn là loài chim đầy bí ẩn và huyền bí, với những khả năng kỳ diệu khiến con người không ngừng suy ngẫm. Vậy, bạn có thật sự tin rằng cú là loài chim ma quái, hay tất cả chỉ là sự hoang tưởng trong tâm trí chúng ta? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ngay bên dưới video này. Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến và quan điểm từ bạn. Nếu bạn thấy video này thú vị và hấp dẫn, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bí ẩn kỳ lạ và rùng rợn khác mà chúng tôi sẽ tiếp tục khám phá trong các video sau. Cảm ơn bạn đã dành thời gian xem hết video này. Chúc bạn có một đêm đầy bí ẩn và thú vị.